Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ đến các bạn cái món bánh bao ngọt với lá dứa nè. Bên trong là mình dùng cái nhân đậu xanh, béo bùi, thơm phức. Lớp bột thì mềm xốp, ngon mà nhanh dễ nữa. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây là 200g đậu xanh nha. Qua rửa cho sạch, ngâm nước cho nó nở mềm. Mình thêm nước vô thì khoảng nửa lít nước các bạn bắt lên trên bếp mình nấu với lửa dừa nha, cho phần đậu này nó cạn từ từ thì nó sẽ chín và nó khô. Quay trở lại nồi đậu, hồi nãy giờ mình để lửa nhỏ đậy nắp lại thì nó cũng chín rồi đó các bạn, nó sẽ khô ráo. Nếu mà cái lúc mà nó còn nước thì các bạn đậy nắp hở thôi ha, cho nó đừng có trào bọt. Mình sẽ cho hết cái phần nhân qua để xên nhân. Bước đầu tiên trong bánh bao ngọt là các bạn phải làm phần nhân trước. Nhân này thì mình cho vào đây 3 muỗng canh đường, thêm nửa muỗng cà phê muối. Mình sẽ cho vào đây khoảng 3 muỗng canh nước cốt dừa nha, giúp cho cái nhân nó béo ngon. Còn các bạn không thích thì mình bỏ qua. Và nếu không có dùng nước cốt dừa thì các bạn thêm vào đây 1 muỗng canh dầu ăn ha, cho phần nhân nó mịn hơn. Mình xên với lửa dừa cho nó rút hết cái phần đường cũng như là nước cốt dừa để phần nhân của mình nó khô ráo, nó không có bị cháy khét. Xên một chút xíu thì bây giờ mình thấy nó cũng khô rồi nè, nó sẽ quyện và nó dẻo hơn. Còn nếu mà thích cho nó khô hơn thì để thêm chút. Nguyên liệu tiếp theo mình có là sữa tươi không đường và nước lá dứa xay, hai loại mình dùng 250g. Bên đây là 500g bột mì, thêm 3 muỗng canh đường, chút muối và dầu ăn. Men ngọt hiệu nào cũng được nha, men ngọt khô. Mình sẽ lường ra đây khoảng 6g men, mỗi một muỗng dung là 4g. Mình sẽ dùng 1,5 muỗng nha. Rồi các bạn cho cái phần sữa tươi không đường nè, cái nước lá dứa mình xay ra thì miễn sao hai loại mình cộng lại là 250ml. Rồi cho đường vô luôn, trộn đều sơ chút rồi mình hãy cho muối vô sau nha, thì phần men của mình nó sẽ hoạt động nhanh, nở cũng nhanh hơn. Cái gói bột này là 500g thì mình cho vô hết, nhưng mà chút nữa các bạn múc ra muỗng canh để mình làm bột áo. Rồi cái mình trộn đều lên. Tỷ lệ mình dùng là 1 lượng nước và 2 lượng bột. Thì cái bột này thì mình thấy nó cũng mềm ẩm cho nên là mình dùng cái tỷ lệ như vậy. Còn nếu các bạn dùng cái loại bột mì đa dụng thì cái độ hút nước nó nhiều hơn, thì có thể là 270ml nước. Rồi thêm dầu ăn vô đây. Mình sẽ nhồi đều lên nha. Có cái nước lá dứa thì cái bột của mình nó thơm và nó lên màu đẹp nữa. Nhồi cho nó quyện lại. Rồi mình sẽ cho muối vô. Cái phần muối này hồi nãy trong lúc trước khi nhồi mình cho vô cũng được, nhưng mà nãy là bị quên nên là bây giờ cho vô sau rồi cái nhồi tiếp. Khói bột bây giờ mình đậy lại 10 phút cho nó nở. Phần nhân thì nó cũng nguội rồi. Bây giờ các bạn do duyên ha. Với cái lượng nhân này mình làm 12 cái bánh thì các bạn cứ chia đều ra 12 viên nhân. Mỗi một viên là 1 muỗng canh dung do cho nó tròn lại. Phần nhân mà nó khô thì cái bánh của mình nó đứng, nó đẹp. Phần bột mình để 10 phút thì các sợi protein ở trong bột nó co giãn. Lúc này các bạn nhồi nó cũng mịn hơn và nó dễ dàng hơn ha. Lúc đầu mình nhồi luôn thì nó khó mịn lắm. Nhồi cái động tác mình gập bột, kéo từ bên ngoài vào trong, cứ làm vậy khoảng 5 phút để cho cái khối bột của mình nó mịn hơn. Bánh bao ngọt thì bắt buộc các bạn phải nhồi nhiều hơn bánh bao mặn. Mình nhồi xong thì bây giờ mình chia ra làm hai ha. Một phần là mình cắt ra 6 cái viên bột, phần còn lại thì một chút nữa mình bọc lại cho vào ngăn mát tủ lạnh nha, một chút nữa làm sao. Mỗi một viên bột các bạn sẽ vo tròn và mình cứ lận vậy nè. Cái động tác này thì mình cũng nhồi nha, cho cái phần da bên ngoài nó láng mịn. Cái bước này thì nó cũng quan trọng nè, giúp cho cái bánh của mình nó không có ra nhiều cái bong bóng khi hấp. Phủ thêm bột khô.
6 cái viên bột này là mình làm rồi cái mình tạo hình luôn á. Còn cái khối bột còn lại á, các bạn phải để vô ngăn mát, tại vì mình làm không kịp á. Khi mà men nó hoạt động á, là cái bánh của mình nó hấp lên nó dễ bị sẹp lắm. Mình không có cần cán mỏng quá ha, cán vừa vừa thôi, tại vì cái viên nhân á mình sên khô rồi, nó không có bị chảy xệ đâu. Cái mép á thì mỏng một chút xíu. Cái cách tạo hình á thì các bạn á cứ cho cái viên nhân vào giữa rồi cái mình gấp cái mép lại thôi. Bánh bao ngọt á thì cái bước mà mình nó gói nhân rất là dễ, mình chỉ cần túm tròn, chốt cái mép lại rồi vo cho nó tròn lại, vậy là được cái bánh rồi. Còn bánh bao nhân thịt á thì mình phải gấp mép, xếp ly, lót ở bên dưới là miếng giấy nến trong dính. Mình làm xong hết 12 cái bánh rồi, bây giờ sẽ đậy kính mình ủ nha, từ 15 phút cho đến nửa tiếng đồng hồ. Sau 15 phút thì cái bánh mà hồi nãy á mình làm đầu tiên á, 6 cái bánh này các bạn thấy nó nở nhiều hơn so với 6 cái bánh mà làm sau cùng ha. Thì sau 15 phút mình sẽ lấy cái đợt đầu tiên 6 cái bánh này sẽ đem đi hấp. Các bạn thấy nó nở căng hơn nè. Hấp trước nha, bắt sẵn nồi nước cho nó sôi. Mình sẽ hấp với lửa trung bình thôi, đừng có lửa lớn quá. Và bánh này á, thì thời gian hấp khoảng chừng 8 phút với lửa trung bình là bánh nó chín. Đúng 8 phút á, thì mình tắt bếp rồi các bạn chờ 2 phút nữa nha, rồi hãy mở nắp nồi ra để cho bánh của mình nó không có bị sốc nhiệt. Bánh á, khi mà sốc nhiệt là nó sẽ bị sẹp liền, còn vậy thì nó nở phình nè. 6 cái bánh đầu tiên mình đã hấp xong, cái nước còn sôi á thì các bạn cho tiếp 6 cái bánh còn lại vô hấp tiếp nha. Các bạn thấy cái bánh ngon ha, cái màu tự nhiên từ lá dứa cho nên nó nhìn nó cũng không có đậm lắm đâu, nó nhạt nhạt kết hợp với cái màu bột và sữa nữa. Bên trong rất là xốp, cầm lên nó mềm tay. Phần nhân á mình cho cái đậu xanh nó khô thì cái bánh của mình nó định hình đẹp hơn, nhìn rất là xốp luôn ha. Còn các bạn thích cái đậu xanh nó hơi ẩm hơn thì có thể sên vừa vừa thôi, thì cái bánh nó sẽ hơi sện chút nhưng mà phần nhân nó sẽ ẩm. Bánh đàn hồi rất là tốt và đặc biệt lột da dễ dàng. Cái bước mà các bạn nhồi bột kỹ thì lúc này mình lột da bánh rất là dễ. Bột đã đạt thì cái da bánh mình lột ra nó mỏng tênh luôn, bên trong nó xốp nè, mềm và thơm mùi lá dứa lắm. Cái đợt bánh thứ hai mình cũng hấp xong rồi nè, cũng mở nắp và chờ 2 phút các bạn hãy mở nắp nha. 12 cái bánh đã sẵn sàng. Hồi nãy mình ăn hết 1 cái rồi, giờ còn có 11 cái Bánh bông xốp mềm, không có bị sạm. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh bao ngọt lá dứa này nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh và nhận các video mỗi ngày xem kênh ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.